Nhớ rong ý trong ntsib cái tin cha sẽ đó của yo Shane Elizabeth Lau nó nói chỉ nhớ rong Ramsey County nu nó biết thà chơi khó chính chính khung gấu nu nó biết tụi khó chỉ sinh yo director mà nó cao long nu tôi biết tham chỉ cho community corrections nó chỉ nu yo đã chỉ thế nu ba biết lúc chơi đi cha này yo the cuối sáng này chỉ yo của tụi phong như Tham tu ya or nu tôi ba biết thay lu nhớ rong. So thank you, Monica, for being here today and having this very important conversation about community corrections. To start, can you just introduce yourself and tell us a little bit about your role at Ramsey County? So, Monica, Ramsey County. Absolutely. Thank you for having me. I'm Monica Long. I'm the Director of Community Corrections at Ramsey County, proudly. I have experienced the last 31 years of my life overseeing social services and correction programs and have dedicated the entire career to that. Nếu lúc bây giờ cái mà cái nó nếu cuối hai tuần director cho đạo Ramsey County Correction Department là chỉ hơi đã có chơi sai sửa cho nên đâu gì nếu từ họ lựa cho họ human service thế còn đời tao đi ở bé chơi ít lúc sống nó là thế. What brought me to Ramsey County was years of hearing about the transformational work that Ramsey County has done and has been at the forefront of transformational work and changes, not just in Minnesota, but across the United States. Họวันสาเหตุที่เราว่าขนาดนั้นมาเนี่ยเราเขา Ramsey County Department of Correction เขาเนี่ยจะเราไม่ข้อเกี่ยวอะไรเราสี่ข้อปลดลงนะก็เราเขาตัวนี้สิไปสังอย่างนี้ในเทียบต่อสาเหตุเนี่ยเราถ้าเราสี่ข้อขนาดก่อนเนี่ยเราเขาตัวนี้สิไปสังใช่ไหม Yeah, thank you for being here. I want to just kind of define a couple concepts, right? Mm-hmm. So when we're talking about community corrections, for those who are watching and do not really know what that is, how does it fit into their day-to-day? Maybe how does it fit into Ramsey County as a whole? Can you speak on that just a little bit? So, gu nu ka minjina manaka ochon da nu na ka to kong te to cho ning o chi pau hai tia community correction nu yora china yo yo ko pia to pe the community correction nu yora chi no pa pe lo chi li kana je ko hai le jasu. So Ramsey County Community Correction is the second largest department in Ramsey County. We have approximately 488 employees. Okay. Ramsey County Department of Correction นั่นจะเลยรู้ว่า Department ว่าลอดที่อ้อเนี่ยเรา Ramsey County แล้วมั่วลีว่าปลอกปัวที่จะยีตัวนั่งว่าหรือนะ We oversee adult probation, juvenile probation. We also have the Juvenile Detention Center. And the Ramsey County Correctional Facility, as well as we supervise parole for the state. จะเรามั่วว่าจะเรานะจะเต้าจีว่าเต้าปีศาจจะจอดแต่ลอยเต้าหลอดยับ probation เราเชื่อหลอดยับจีไปว่าไปเจียเต้าจะรัวที่สีจะเราก็มั่วเชื่อว่าจะนั่งจังยับจีนะแล้วจังเกิดที่สี At Ramsey County Community Corrections, we work as one Ramsey County. ย้อนแต่ Ramsey County ด้านนั้นจะเลยIlu Department ล้อๆซะนะ Ilu show Ramsey County ซะนะ We sit under what's called the Health and Wellness Service Team that sits with departments such as Public Health and Social Services. และย้อนเราจ้าว่า Health and Wellness Department team จะคอนเดอร์นะจะเรากู้เราใช้ชัวร์เราฟ้าหนูหรือว่าเดิน And that's very important to community corrections because we take a holistic approach and we rely on our county partners to provide service to the clients that we do. จะเรากู้ว่าเราวันเราได้หนูเทียหรือขอจำมึงย่อเขา department Ramsey County เขาเราจะเขาเรากู้ตีจูจะเก็บป้าเราเดินหรือจำมึงว่าเราหรือว่าหรือว่าเกนะ So at community corrections, we work in the deep end of corrections with the ultimate goal for people not to continue down that path and lane. เราดูเราเขาหรืออย่าเราใช้ช่วยจะให้เท่าสีเทียกับจะให้เท่าสีแต่เราดักเราไว้จะให้ร้องเจเราอย่าว่าอีข้าเจอเราชีอีข้าดิพาร์ตเมนต์ว่านั่งหนอแต่ชีเราจะต้องปอนะอย่ามีเราข้าเตียเราจะเขาเลยมันเชื่อว่าเรานั่งปออย่าวันเราเขาเลยเขาว่ารู้ใจเท่าสีเขานะเจนั่งกูจะชอบปอแต่ชียังเป้าเทียนหนอสลัก So at Ramsey County Community Correction, our ultimate focus is creating a safe and healthy community through interventions
and promoting personal change, accountability, and healing. Chỉ là ý tây lúa hậu lửa giờ là sai chùa do cái nhân dần thế cái nó cá nhau chúng tôi cho nên trong gì đó thầu còn tới muốn là là kia còn để chỉ biết sang sơ đời sau một năm thể là sau một năm rong nè thế chúng muốn gì nè. So our ultimate goal is to reduce incarceration and promote alternatives in the community. That's where we need to be at, is building our community to assist individuals so they don't go further into the deep end. Chỉ là lúc học phía rằng mua mà giờ là chỉ có cái cho nên trong gì nó là tất cả số là anh rong rồi có cho trong gì nó chơi rủ một này à thì chúng mua cho nên trong gì cho chống chỉ là cụ ba ý chùa là trong đầu lúc dây lúc rồi nó thì cái giờ khi có là muốn nên rong là giờ ô đi chạy thì là cho nên khỏi đi vào miền lòn đó cho khi cho bây giờ nó là thế số anh rong thế khi có cho rồi là họ số muốn phải thế nó nè. So the importance of our community focus is without the knowledge and the power of the community, we're unaware of what barriers that may exist for our clients, to remove those barriers, to open up opportunity. Chỉ cái bây giờ có tao bây họ nụ nó nụ rong nó mà bây giờ bây tao cho số lần này chỉ bây giờ sẽ đợi bỏ hạt tiêu đi giờ thì thái đi trả giờ khi bây giờ lúa thế này chỉ cho sẽ đợi đi trả có sẽ đợi theo anh rong ấy chỉ sống một ngày này giờ giờ bây thì chủ này chỉ bây giờ sẽ cái ba thế. Yeah, thank you for all of that. I think that was a really well-rounded way to just, there's a lot of work that's being done, right, at community correction. So thank you for that summary. I do want to talk about, so in 2016, community corrections began implementing a department-wide strategic plan. Can you tell us more about that and how it connects with Ramsey County's larger vision? So, Hyung Opako, don't get community corrections be or a department-wide strategic plan. And I còn nó chỉ do hai tia nếu họ ba ý Ramsey County lưu trình mua lịch trả hay nếu nhỏ lịch trả, okay, yeah. So yes, in 2016, the Ramsey County Community Corrections did undergo strategic planning. We recognized the need through that planning to adjust how we deliver our services to fit the needs of the community. Chỉ thoát sẽ có trâu nữa nó chỉ bé cú bỏ thì bé giờ tao làm một cái chỉ có thế khi này chỉ tới bé sừng bao thì và lúc học phía toàn đen là một bé giờ kho đi chợ có thế hậu rồi lúc dễ rõ này giờ bé cho cái bát chuẩn nó để thế li hậu rồi cho năng tao tôi xí bé lúc department nó cho service nè. So the plan was a broader county commitment to putting the community's well-being at the forefront of our justice system. Ý cha chị nụ đời nó chỉ giao bé dẫn qua khu cho nên chỉ bé sừng tuân thọ bé tự chú ý hệ kho cõi sẽ đỡ hậu đó sẽ đỡ nè. The goals that came out of that strategic planning were one client, one plan. This means providing targeted services to individual strengths and needs. Chỉ ý kho và bé thả tôi ý luôn chế mà hai tiề ý tu năng từ tua nó chỉ bé giờ mua ý kho phèn đâu nữa hai tiề giờ kho đi trả theo hậu nữa này giờ bé lỏng cả hậu nữa thiết nè. So the second goal of our strategic planning is reflecting the community that we serve. Chỉ là khó thi ó nó chỉ bé cu bỏ hai tiề giờ bé kho là bé chủ kho cả hậu ta thôi rồi này chỉ sẽ đợi theo hậu bé thiết. Strategically engaging in hiring practices and community engagement to ensure that we represent the most diverse county in all of Minnesota. Họ cái kho lên nó chỉ bé cu chú cả tàu và sẽ đợi tuần họ bé sai cho đây nụ là giờ nông sẽ là cho số là bỏ hai tiề dầu đi trả theo hậu lợi thế nó nè chỉ bé lỏng một cái hậu lợi nó nè. Another area that we realized that we needed to do more of was transparent communication to build trust. Họ ít có lo thế nó là ý là cái và xin chân xe này giờ dầu đi trả này chỉ bé sang lại thiên chân hay để bé tay nụ bé kia rồi cho nên thôi gì nó còn nữa giá chẳng đâu sẽ được nè. We acknowledge the history of policing and corrections not always being a positive environment. Thì giờ ta lo nhưng mua hoặc cái nâng cân tù cho tôi chẳng xin nó là cú tàu xe đôi tên này chỉ biết sang thôi gì à còn là bé bỏ hoặc cái chính gia nữa chỉ lên nó chỉ biết thiệt tàu lọc khí xe hoặc biết thế đến nó còn chỉ biết sang bỏ hạt tiệt bé quên giá thì nó nè. So being intentional of bringing the community into our organization and our planning
to build that line of trust. giờ lên đó nó chỉ biết theo khí còn nó đâu chỉ biết sang chú lại tuân nó biết tờ truy na hay thì do call đi trả theo hậu đâu sợ đời nó chỉ còn là tờ lại cho truy biết hay dụ lại cho truy cho lọc call thôi thế này mà theo hậu đâu sợ đời. And the last goal of the strategic plan is more community, less confinement. Giờ lúc họ phía tận đây nó muốn nó chỉ có bé cho nên trong gì nó còn nữa chơi du mù chỉ hai đô hộ hai nâng mê từ lên nè. When I say more community, that means also more community supervision. Our probation officers working with our individuals in their environment, in their communities. Chỉ ý khó của hai linh đó nó mà cũng sai tôi liền thì 我个日子被什么竞争些的宝贝电我得被我家讲那么主了多开得被要也就那多只被要巴了里家那样他被要搞了我里家那哎ก่อน家เราจอดใจ他哎ก่อน日子被什么得被我要他我家了ที่มัน竞争些的ก็被แค่ไปป้าแค่เจ้าเขารู้ ใช่ป้าเขารู้รู้ With that, our staff are able to identify the resources in their area and the community and be a link for that client and assist them in obtaining those community resources. Chỉ thọ bé ở lên đó nó chỉ dùng đi bé cho cái bán nó này thêm một thở đó họรู้rõ cho nênว่าthâu chỉว่าbé bán đó nó là theo kho của họ tao lợi tất cả mỗi thứ bé sử dụng chỉ dùng lên đó nó chỉ dùng đi bé tiền nó theo gà tao đóรู้rõ theo gà tao đó cho nên thâu chỉ đó số tụรู้luôn chữ nè. In 2016, we realized that Ramsey County had the highest revocation rate in the entire state. Họ sẽ có đâu để cái bé cú bỏ thì nhớ đó họ bé Ramsey County nó trong quản lý bé cho nênว่าเลยตัวทุกสิ่งnó chống rủตัวmột này à chỉ cú bỏ thì cái họว่าbé giờ tôi chùa thì họ lý trả nè bé theo được cho tôi họ nó nè. And with that acknowledgement and working with our strategic goals, we were able to successfully lower our revocation rate from 29% in 2016 to 16% in 2024. Chỉ thọ bé bỏ lên đó là chỉ bé theo là xua thì sẽ bé giờ kho lý trả bé giờ sẽ lý trả có bé theo do tôi cho nên tôi chỉ nó tự tất cả mua bé sang này giờ còn chơi rủ mua đó nè chỉ thọ bé bỏ lên đó luôn nó chỉ bé mua lô học phiên là chỉ bé thi lọ kho bé cho program đó nó chỉ theo qua bóng năng của chút percent là qua có trăm percent nè. In saying that, we still see racial disparities for Black and brown people when it comes to revocations. We have much more work to do. Ta sẽ bé tôi lên đó là bé những chuyện bỏ rủ hay tiền trong đi bé cho năng tự đa là một đâu là cho năng hòa lìa tự so thế này à nhưng chuyện chống theo chỉ lên đó là chỉ bé cú bỏ thì lên đó bé dụ lý chán gì có bé thiệt so tôi không nói thiệt. We are consistently reviewing our policies and procedures to ensure that we're not further doing unintentional or intentional harm. Thôi trong lý nó chỉ biết thế là cái là sai thì lý này biết tụt xong của họ lý nó biết dọc khó lý trả tụt xong của họ lý nó mà sai đi để biết dọc policy này giờ biết dọc khó lý trả biết dọc anh gì lý trả tôi có thế lý hậu tôi lấy cho năng nói biết thế khi tao có lời đã cảm ơn năng trong này cho tao lại tự rủ biết chờ chơi nó nè tập một cỏ chơi nè. Thank you for all of that. A lot of really great information there. So this show is for our Hmong community, and I am wondering if you can speak to how community corrections has historically engaged with the Hmong community. What do you know about that? What does that look like, and kind of what does that look like moving forward? So, topic hai cho the community corrections na ya. Community correction họ còn tên cho biết cho Hmong lý cha biết ba biết cho Hmong rồi biết sẽ Hmong lý cha thì có bao hết bỏ ra chi. So at Ramsey County Community Corrections, we are very intentional with reaching out to Hmong communities, Somalian communities. All, like I said, we are the most diverse county in Minnesota. Nhớ cho họ tại sao nó bé những bỏ có thế chỉ bé thì là xã thì lên đó nó chỉ bé cú giờ tàu khi bé cho cái ba nó này là chuyện khi bé khó kể và chẳng cho năng nữa một đồ nhớ lên để chuyện mong là một đồ chuyện năng Somali còn là bảo sao hay thì bé quá chỉ theo cho cái do đời cho năng nó có chơi này giờ ô lịch chạy thế đời cho này còn là họ tốt ba bé thế nào. And Hmong youth are in that category of disparities that I just spoke about.
We see challenges with or among youth with homelessness, gang recruitment, and a high risk of substance use. Chỉ nhớ trong là cho luồng hông là chỉ bé bỏ tiền là cho nên nó mà lấy giấy cho nên người trong đi là xuất bỏ chỉ là chúng mua một chế này à theo là cú hỏi giấy cho nên người chúng nó lù chỉ là một cổng ấy mong cái tiền mua lái của chúng nó và nâng phê nè. So the cultural misunderstandings, I'm always open to say we don't know everything. Lack of trust in the system has been a barrier, and gaps in services among providers. Chỉ ta quý hay tôi nhớ đó hồ làm gì có nhiều hồ kia là cũng những bỏ tiền tới rồi một căn nhà bé khi chỉ cho rồi nét gì chết nét chuyện này mong tới cho xem mà liền nó bảo chị dùng đi nét thích tua xí là xí nét thích tua hại này vậy chỉ còn non này giờ có thì giờ lên đó này dùng đi trả bé thì giờ khi xe khi có tàu nét bỏ thì chọn một nó dàn này giờ nét uo chỉ tàu những bát tàu nét cho nên nó nè. So we know that we can do better. We have recently started the contracting process for a shaman who will be able to serve our residents at the Ramsey County Correctional Facility. Bé yên chân là thì bé khó bé tụ khăn có bé uo hay giờ tôi trong gì này còn bé yên chân thì bé bỏ lên đó thôi còn muốn nó là bé cũng khí xe thì giờ cho gì năng gì vậy nè lên từ họ cả tua kia thế tua ba bé nè nó bé khí kể rồi nên tua rồi là bé cho chơi này họ tua ba rồi cho nên nè. And with that, we are looking to expand to our juvenile detention center and to our clients who are in the field to assist them in their healing processes as they work through the correctional system. Còn đỡ nó là bé giờ khí đâu cho lùa theo cho ý để cho lùa nó mà cũng sai tôi để cho năng cho mình nhọn lùa cho vấn đề chính là hoặc là nhót gì hoặc là chúng lùa nè là lúc năng chúng xuân đến đấy tôi cho chính năng gì vậy thế nên mong cho thấy cho tôi tôi ba thế này nên họ tuân họ khó thế gọi là họ bỏ thì họ lọp ba họ nhiệt sĩ trong lọp ba thế này vậy gọi là xả đặc lỗi cho năng rong nè. And because we don't know everything, the most imperative thing is we need the community, the elders to step in with us to build a bridge for success. Vì giờ thì bé những bao chỉ ta thế nó chỉ bé theo khí xe thì giờ linh đó nó chỉ bé thọ còn nên cho thế cho nhiệt sĩ lâu là nên bao ta nè nên tôi còn tiền là bé thế bé sẽ là giờ tôi chỉ tuổi tệ hoặc là cái mùi có bé thế đời trọ tôi cho tấm bằng nó nè. Yeah, and I think the concept of trust is really important, especially in this work, right? Whether it be community work or community corrections work. So this concept of trust is something that is often brought up in this space. Many families are afraid of the system, and I know we've talked about this a few times, and has known it to be a harmful or punitive space to be, right? How would you respond to this, and what would you like them to know? So, họ kiến chính share lý bé hay là trust này ạ. Do idea bé hay talk a trust nó gì thầu community corrections cho họ lựa community corrections nó bé cũng họ sai để tới giờ community corrections sẽ họ cho bên chạy bài lô rồi do họ cho phải cho bé lô rồi bé cho mình nhỏ lô có yếu tế cho nên nó sao đi nó có tế là lý do. So yes, I acknowledge the history of corrections and the lack there of trust. I also acknowledge that we are in a time in our country that trust is even further being pushed. Quý dân làng bao hay thế và căn cứ là bé cho correction department là chỉ cho tú chẳng sửa là sai cho nên thôi gì này giờ nếu quý nhà ta làm nếu muốn họ chỉ dùng chỉ vào đâu này chỉ bé sang Malaysia thế là chỉ chuyên dân thế là bỏ chỉ ta nè chỉ là bao hay thế tàu một căn nhà và là dân chỉ tàu này giờ còn là quý dân bao cơ giờ linh đó nó chỉ thiết khí xe hay thế giờ linh nó chỉ bé khí xe trong này chỉ bé sang sửa bé công tệ có sẽ dụ đi trả là theo dân tàu bé này giờ bé theo qua tàu lúa kia. So some of the ways we can build trust and continue to build trust with the communities we work with is just transparency. Being a resource to our clients. And when I say that, I say, we don't tell you what to do, we assist you in finding the best way to do it. Chỉ là thổi trong linh đó nó chỉ bé theo xã tàu lúc chỉ thì linh đó nó mà bé chúng tôi là khi rồi này chỉ bé sang thì bé tên nữa chỉ thế bé quản lý trả thì theo gọi là bỏ thì bé dùng quan gia nó nè anh thâu còn tới muốn nó là cho kế bá chùa và nhớ li bé cho department bé bảo cho kế bá chùa đâu lợi này vậy
nó là bây giờ khi cho nó gọi là muốn nó thả thế gọi là họ tôi cho cái bắt chuẩn nó giải là thế gọi dùng đi tụi năng quá khi xé ba là chưa tụi năng giờ đọc gì đâu lại. Our goal is healing and accountability, not punishment. Bây lúc họ thia giờ khó có sẽ là cho xé chân chữ là chỉ cho năng dùng xé tất cả những dùng năng chỉ giờ là trâu gì đâu năng có đâu cái chuyện gì đó nè. We are constantly actively recruiting diverse population of staff to meet the needs of all of our populations. Cho nên hôm nay nó là bây giờ khi tại nên chỉ bây giờ cho cái tờ nó giờ lên từ nhẹ tôi anh cho bây thải giờ sửa sẽ theo được bây một khi rồi nên tôi ba bây này quá chỉ nó là nên tôi bây giờ mua. And lastly, we provide specifically aimed family healing. And something that a lot of people don't know is Community Corrections has an entire mental health team that works with our clients in the community and assists also our staff when needed. Có lo mà chỉ bây dạng khi trong này chỉ bây sáng tôn học bây khó cầu bây cho nên khó kế chỉ xin chân đó nè dùng lý lúc trước ở nâng cỡ là mình cái healing này nâng cỡ này sáu vòng nè chỉ thâu còn tới mũ là chỉ what's the last part? It was the hiring. Okay. Chỉ thâu còn tới mũ là chỉ giờ lý bây thiết khí dài này chỉ bây sáng cho đó nè cho túi chọn xài lên thứ nhẹ nó là tua bây giờ vô này của họ lựa này tứ giờ này hại năng nè chỉ nên theo báo tôi là biết gì khó bây giờ mỗi phần năng hoặc là báo khó đâu sao và đợi cái nhớ xe này cái nhớ xe là mà bé muốn mình nó mua ở nhà mình mà lấy từ mental health thì bé muốn là mà cái nhớ xe là mà hiện tại tụi khăn cái nhớ xe và dù xả này cú giờ tới mình đợi dù dây dù ròn đợi dù tụi khăn tôi dù chuyện năng đó chỉ cho nó là bé mua cho năng hoặc là báo sẽ phá nó rồi là sẽ đợi cho tới mình Ba chuyện năng thế ba cho. Chỉ ba chuyện năng ba đôi dây đôi rọ ba đôi tụi khăn. One thing, Monica, that I'd like to really talk about is, so we've talked about healing, we've talked about individualized plans, we've talked about different approaches. One thing that really stood out to me is the client-centered approach. We've talked about looking at people's strengths, right? I'm wondering what that looks like in practice, and if you can give some examples of what that is. So, client approach, client-centered approach, examples, Absolutely. Client-centered means we focus on the whole person, their strengths, culture, background, their identified family. We do not focus on their offense. A lot of their clients' approach là chỉ center nó mới mất sai luôn mong là chỉ này thì bây giờ là số tiền oli tụ năng nó này nửa tụ vua kẻ chỉ oli ya bây muốn là vua tụ cổ hay thì bây giờ chỉ khó còn nửa rộng còn nửa muốn năm hồ li mong hay giờ bây giờ oli chả nó chỉ thế liền thì lên đó nó mà bây giờ vua nửa chỉ năng đó là chỉ nửa hay năng cho này tôn là bây chỉ khó nó mà bây thiab bón thiab tao khó đợi tao là khó tới mực thế thiab bón cho tao là cho cái nó xuyên thôi. Yeah, and then shy nữ yo tu neng si chỉ shy nữ khó wa nữ chậu nè. Okay. So a lot of people end up in our system due to basic care and needs not being met. Chỉ muốn nông đâu tụi nhớ đâu nông đâu tụi năng là xin nông đâu cho năng thốt gì nhớ đâu bé này giờ chỉ vì bé chỉ bảo sai sửa là chỉ bảo chỉ bảo đợi cho là cho tấm mình tại tụi khăn nè chỉ cho tấm mình nó thì muốn nông đâu nè. So some of the examples that I can give that we have identified areas of individual needs is we have specialized caseloads. Thì nếu hai sao khỏi individual need nó mấy giờ đi tiền từ tụi khăn này giờ cho nên tôi chỉ bị chuyện này ý tôi nói tôi chỉ nói được họ tấm mình giờ chỉ thế giờ đợi cho này cho tấm mình ta còn người ta cáo trong số mỗi tôi nói trong này giờ chỉ là chỉ bé tôi vào này bù rồi nữa chỉ thổi trong đi nó là chỉ bé chùa tan họ bé cho nên tôi chỉ nói chỉ chống hơn nữa giờ chỉ bé cho caseload là đâm đau nè. So in saying that, we have gender responsive caseloads. One big one is transitional age caseloads. We also have an unsheltered population, the homeless caseload. Okay. Thì họ nói đến gender responsive caseload nó mà cho nó mấy giờ đi mua chạy đi để bọn nè chỉ năng cho lọc cho luôn này giờ là mua chút chống đó chỉ giờ lò kho có hộp tan thôi là cho nó là chỉ xài tôi để bây giờ tôi
cho lúa bé kho hoặc là cho lúa bé kho lâu này vậy Tức là lấy nhiều sợ cho chỉ cho nâng đuôi to sợ nâng móng sợ nâng mẹ nhá la sợ nó chỉ còn nói với kho và thêm mua không lên tàu bé sợ đồ nữa chỉ còn gì chỉ cho cho cái này ngồi chỉ một chế này chỉ thong là mua nó chỉ cho nên chúng mua vào một chế là nhiều xe được họ chúng mua vào một chế chỉ là thêm một tấm rồi là tụi khán giả chỉ là thêm thọ cơ là thêm một giống qua thế chỉ thọ còn đỡ lỏ nó là lợi chế nâng họ cắn cử còn ban đó lò này với kho giờ lò xua hay tiêu li bé bá của tàu lợi thế giờ một tấm mình chỉ đâu lợi chế nâng họ ban bé báu hay tiêu bé giờ kho tàu này chỉ bé tàu là kho của tàu là còn đỡ thế nữa. We understand in community corrections that a juvenile's brain is not ready to be done developing till about the age of 26. Thì bây giờ bảo là hay là research này hay là cho lúa này mà mình nhọ lúa nó là chỉ mình nhọ trong cuốn một số là có gì xong đâu này có xong đấy mà bây lúc ba thứ là mà này chẳng lo chỉ tao cả nữa chỉ sai tao liền thì là họ kỹ xả nó này chẳng tuân vô việc là lúc thứ chẳng không thì chẳng mò này chỉ cho nên đó nó chỉ biết theo tao mua cho kỹ nó là một bát lại thế. So their decision making sometimes is not the best. We treat them, although they're in the adult criminal system, they sit in our juvenile caseloads to follow that path with a tighter wraparound. Chỉ thọ bé bao nên là theo bỏ nên là lâu nó chỉ bé những bao hay tiền nhớ đó họ consistent là mà lại tiền cho nên là lỡ mua cái gì xong chỉ lên lâu này vậy. Thì chỉ bé những cái gì thì lỡ chủ yếu lo lúa hay lên là xử là lúc bắt lúc tàu lẩu chỉ lên đó bé thêm một là cho nó tập hơi thì cho đâu gì đó cho lúa này lúa này mà cho lúa này giờ chỉ bé mới cho cái kho tàu lọt kho nữa nó. So the next step in helping some of the populations that we serve is we offer cognitive behavioral therapy, and the community corrections staff are the ones that do that programming. Thì có cái cho khen đó nó chỉ được thứ hai tại cognitive behavior therapy nó chỉ không mất sợ lúc mong nó chỉ là vì là lúc bạn lấy lo cho rồi bây giờ kho lấy chả còn là thiết lý sát cho lúc thứ thiết trả lại cho nên bó tá bó chay nè để sau một sau mũ có trâu gì là nó. We also, when we're looking at the whole person centered approach, we also have something in Ramsey County called individualized service funds. Chỉ thâu còn tới mũ nó là bé thì là sai thì ô li nửa tuần năng khăn chén cái để tao sáng nó cái này nửa tuần vô chỉ nó chỉ bé thì là sai ý tu ru hay thì do tụi nó tuần vô ya nó bé bác nó tụi tao nó tuần vô ya bé nó bé bác tao nó đâu nè. And the individuals that we work with are able to not only use that for emergency funding, but we do things that they normally wouldn't be able to do, such as a work program that they wanted to attend and or a summer camp. Chỉ thầu trong liên đới nó chỉ bé thiết xã thì liên đới nó mà bé tổ khí cho cái bán nó đâu có chỉ sao ya là kho đồ ít tu sao có bé là kho đâu sẽ đời thì tụi nó tới một người giờ tống cả cỡ sao sát nó này chỉ bé mua cho cái bán ở trong đường là chỉ mua họ bằng nhiên là bán trong đường wo nữa mu còn được tàu mu wo cỡ còn được thế tàu mu sầu còn được thế giờ bán tàu được lúc năng tận đấy nó chỉ thầu trong nó là chỉ bé thiết khí cho program nó xử lý cho summer program này trong là funding. With the ultimate goal of all of this coming together in one to make a healthier environment for the client, their family, and their community. Giờ thọ có muốn sai tan thọ là mũ nó chỉ theo bỏ thì giờ thọ bé vô nó mà bé thì ở là bá tàu đầu tụ năng đỡ lú rõ theo tan thọ rồi chỉ bé sẵn cho đỡ nó nè. Yeah, thank you for all that. I know we already alluded to this, and thank you, Thomas, for all that too. Can we talk about how the community can be a part of this conversation? So we have heard we meet community where they're at, we invite them in, all the different variations of how we can work together. But I would like to learn more about what does this actually look like when we're talking about engaging with the community, having them be engaged with us. So, yeah, So in community corrections, we have what is called the Community Advisory Board that we answer to monthly, who helps lead and advise us on policy, procedure, our budget, which is very important. We're taxpayer stewards of money. Chỉ thọ bỏ đi nó là chỉ họ tay lo luôn tụi con là chỉ biết thiết khí rồi thì họ biết cho chạy rồi thì chỉ biết sản xuất rồi tôi nó biết tự chỉ này giờ hay sao biết cho bằng nhiều à giờ mới cho là xí hoặc biết cho program này nè giờ con đây hết kho cả là tàu là cho số tôi thì giờ kho tàu cả hộ
chỉ tên đó nó là bây giờ mua bây không bao giờ nó giờ là kho cho tôi cho tên nó bây thả vào trong này là giờ kho mù. So at Ramsey County, we also have a racial equity community engagement and action team. This is a mix between community members and staff. Okay. Chỉ biết kho cho nên đó nó chỉ biết thì hiện tại nó chỉ biết với kho program hoặc racial equity community engagement này chỉ một nó chỉ là sẽ luôn mong là chỉ để sẽ tôi để ngô hu xóa hay năng của cho nhau học biết lúc giờ này giờ tôi còn tệ nó biết có xí luôn nè lo lụi qua đi nó mà nếu xí luôn này giờ bây giờ được ba nó ok nè. They not only do a lot of our community engagement work and collaboration, they also advise us on our policies to ensure that we are not doing harms to the clients that we do unintentionally. Chỉ là lúc họ lử nó mà chia tôi nó bé kho có hậu sẽ họ dù là cho số tôi nó bé kho hay tiêu con nó hậu đâu cho nó là thì mà là hơi nên bị nó mà chỉ hậu là chỉ bé tôi kho có hậu lại thế này thế thì hậu đâu sẽ là này chỉ lỡ cho gì là thế cho báo là vì lấy cho tua hậu lúc rồi tôi này em báo tới cho policy tí xíu thôi. We also have a list of community and volunteers who would like to assist us on hiring panels. I think it's very important that all positions have a community member or on the hiring panel to get their feedback because they're directly going to be working with people in their community. Giờ lên đó nó chỉ biết thiết giấy cho nên ntxiv bây giờ sẽ là tuân theo bé và ý cho volunteer là sẽ tổ họ lử sau bù đồ bé này vậy. Thì bây giờ tiền nên tuân theo bé họ lử này cho nên là bây giờ tiền là bây giờ xài cho trong lịch trả này vậy. Lợi thi cho báo cho nên là chỉ lợi thi theo bé xài tổ cho nhau. Thank you. So, as the director of community corrections, we're thinking about, so we've heard about some of the changes we've had, some strategic planning. If we're thinking about the vision of and/or the future of Ramsey County's community corrections, what should we, either the home community or the larger community, what should we know about that, and what does that look like for you? So, you be hai txog or có lưu trình mua này có cái vision to Ramsey County for community corrections, cho nó giả tận đây nó gì có họ tết cũng đi trả thế nửa hơi giống đi trả. So one of the things that we are doing currently and in the future is addressing our own culture in Ramsey County Community Corrections. Without a healthy leadership team, without a healthy staff that feels well and supported, we're not going to do a good job with the clients that we serve. Bây giờ tôi làm báo bé chỉ kho bé cho nhau hộ bé khỏi department đó là phí xe theo là bỏ ra bé khỏi kế và vô kế này vậy. Chỉ thông đã muốn nó là bé thì giờ tôi muốn bé cho thấy cho nó cho chẳng có lời sát lời lúc ba lời nửa tí sát lỏng nè cho uống đi cũ lời giờ chủ uống đi cho cái treo và chỉ bé sang là tờ chỉ thà bé thì uống đi nó theo rong nó này vậy tôi hỗ ta mà thế giờ kho tôi cho sáng đâu. In the future, Ramsey County Community Corrections, we will be partnering with the state and the Department of Corrections, implementing the Minnesota Rehabilitation and Reinvestment Act. Chị bé thiết xã thì lên đó mà bé giờ tôi là còn tiền nó rồi bé cho nó chữ sẵn chưa cho bé lúc sẵn giờ thì bé cho hồ bé khâu chỉ xây sửa cho nên tôi gì nó để cho thấy cho hồ chỉ là còn đỡ nó chỉ bé mua hồ thì Minnesota Rehabilitation Act nó này cho còn đỡ nó mà do lọ kho bé cho kế và kho cho nên tôi gì nó có lợi rất quan trọng. What's important about that is that individuals who are incarcerated at the state detention centers, prisons, will be able to get credit for time served for doing services and treatment while they're incarcerated. Cái kho và bé bỏ thì giờ ba tôi cho nên tôi gì nó mà chưa muốn là cơ sở bây giờ muốn cho kế chót khi tôi lại thầu là chuyện giáo hồng của này à có và là bao quần hình rong nó chỉ thổi lại rong đi nó là chỉ thổi lại cỡ ta cho chán nó chỉ bây giờ một khăn nền là chỉ một bài sáng đôi lại thì nửa thứ cỡ ta còn nó chỉ cho cái rong để những bao lửa nó chỉ còn đợi theo ba tông nữa nó. So that's great. That's great for all the individuals who are currently incarcerated at a state prison. The individuals will be transferred to Ramsey County and counties around the state, and we are prepping to get ready to receive them, to be able to offer them additional services. So we're excited about this initiative. Again, Minnesota leading in the transformational work.
is amazing. chỉ do chỉ bé qua tôi là khó hài nó này bé khó bé mới cho cái cho khi nó là khi tôi đâu bé cho nên tôi chỉ và hậu cả lời lòng thế là tôi cho cái cỡ là tất cả là bé sang rong quan rong đỡ nó chỉ bé theo cho tôi là tờ hậu lọt đâu hậu Ramsey County này giờ chỉ là thầu lọt hậu luôn nó chỉ nếu mới cho cái bá chuột lời thế họ cho khi là bá lời gì nè còn là bá tôi là tụ khăn nó chỉ lời theo và đỡ lời theo plà còn đỡ mùi lời theo tất cả chỉ đúng quan tôi chỉ là nè. So under the One Ramsey County initiative from County Manager Becker, we have started a program called Project Bridge. We are giving the opportunity to increase the services of pre-sentenced individuals that would normally be housed in the adult detention center. Yeah, bé thì mỗi nó hùa theo One Ramsey County là xí ha, lúc county xí này chỉ có project nó chỉ thêm một hồi theo project bridge nó này là xí mất sao luôn không là chỉ khỏi là chùa là lúc năng là xí chùa là cho cái ở trong này bây giờ đỡ nó chỉ cho năng nó mà nó cho năng ngoài giờมีการแต่ presentence nó mà giờ cho thốt gì là taต่อยังไม่ได้trong một thành gì này giờ nó chỉ bé thì chùa cho đỡ hay tiểu lời nhớ rồi thực tế là chỉ dầu mua cả thứ là ba là lúc sau là bé mua ba rồi là. So individuals will be transferred to the Ramsey County Correctional Facility and be offered all the services to include being paid for work, and they're also paid for any treatment that they go to. Chỉ thôi bé giải tôi cho nên tôi chỉ lo nhớ đó bé Ramsey County cho chơi và chẳng nên là giờ lỡ là chỉ bé theo tôi chỉ cho nhiên là thế cho program nó là một ba rồi cho nên là thể rồi cho nên là nó gọi là họ ba tôi là tụi khăn thằng đầu vấn đề này giờ. The hopes of this goes back to the Minnesota Rehabilitation and Reinvestment Act. They may be able to start doing the services with us that will transfer to their state sentences, which will even shorten it even more. So it's a very exciting program. Chỉ còn nó là chỉ như vậy họ và bé những trang share tàu hay là Minnesota Rehabilitation Act này lỡ còn đó là lỡ công tệ nó bé theo chỉ bé sẽ là sĩ công tệ của cái xua cho nụ nói khó phá rồi bé cho nên là còn đời tôi là khó kế và nhiều share là tụi khang ấy thôi là tự là thêm một cái chia sẻ này. The last thing I'd like to offer up is that going back to the basic needs of clients. We hear that all the time in our community listening sessions: food, housing, shelter. We have a pilot food initiative going on right now where my staff would be able to offer in real-time food resources out of a food bank that's housed at our facilities. Chỉ có cái nào mà bé những bố hay là bé cho năng lượng mà là một cái tuân dùa ý là mình cả tem basic như là chỉ bé không phải bé để tuân dùa cái nó cái hậu phát triển vậy nhất thiết tên là giờ chỉ là chúng mua cho nó chỉ thôi là chúng mua cho nó chỉ là thiết chụp báo cáo này trong ta chỉ là thôi bé mua cho cái bát chuột nó bát to lợ nè còn nó lợ tàu rồi nè nó chỉ là cá xé một khử nó nè chỉ là thiết qua tàu này trong. What we also made sure was those food packs are going to be culturally sensitive. So we are giving food that will actually be used in the families. Chỉ bị xử lý là giống món nó thế là bé những trả theo bé những trả thì giờ nó không nên chỉ nó lại là nên nó món này chỉ bé giờ sửa sẽ bé cũng mới cho chủ này giờ mua đồ này mua nó nè hay giờ lấy giờ được hay nâng bé bỏ thì là nó chỉ là bé giờ sửa thì bé cho không non rồi nè phụ mua cho li lời nó thì bé mua lời cho đồ lời xứ này có khó nó là chỉ thì bị ba tôi là khó basic ni là chỉ ba tôi là khó cái đợi cho trái plan này. So very excited about all the upcoming stuff in community corrections. Chỉ khó nó thì họ ở bé sẽ đợi mua xe nè hay là tại sao nó bé cũ trả cho tên nó bé khỏi department để bé giờ nó công ty của anh. Thank you for all that. This conversation has been full of a lot of understanding, education, community, and I imagine this will be one of many conversations that we'll continue to have. So thank you for your time. My last question here is, if folks who are watching the program wants to learn more about community corrections, whether it's any of the opportunities that we talked about and community engagement, all of those things, where can they go? So
bé cho hai định ở trên tại tòa sai bé do là sa cần chỉ cho hay là community correction như là chi thế là sa tôi cũng thấp bé nó chỉ là học bài khởi tư là thế cỡ tông gì. So what will be up on your screen is I implore that anybody who wants to volunteer and be part of any of the initiatives that we currently have is go to www.ramseycounty.us/volunteer. Okay. Chị nhớ lý plan này được bỏ khoảng đời giờ tờ chị nên một hồi Ramsey County lúc và sát hoặc khoảng này nó có hai đứa nó chỉ thổi tờ nữa đó chị nên sai trong nếu một khoảng đời thay đổi là chúng nó số tiền này chị thổi nếu một hồi trên này chị nên đầu kia thì đó chị đi là tờ hậu lòng một đôi cái này tính cả tôi muốn thiệt cho cái bát chuột. Okay, thank you so much for your time today. Và chào anh họ đã cả đi là công bé, để nó chế bé yếu tham chỉ cho ít khó bắt yếu là yếu khó program, nếu họ emerging and diverse developers program, bé yếu tham chỉ cho để nếu họ bắt bé cho bé sinh đi cha thia, nếu nó cứ tôi khó chỉ sinh là chỉ Kali Terry, nếu tôi graduate of cái program đó nó, nếu nó nếu tôi bé chỉ cho nếu tôi kinh thia nếu cái story này à, so Kali, thank you so much for being here. I'm so excited to be sitting down with you. I know a little bit about your story, but I would love to start from the beginning and have you share with me your story and kind of where were you in life before this program. So, Kali, ở trong đó anh nói cái tôi cùng của ha, tôi được của thả, của bảo mình chỉ cho có tụ kinh hay là của sẽ có biểu mình chỉ đâu, bé lúc cho tại có yêu nên từ ha có học bảo cho họ bắt chuột program nào đi chả. And thank you for having me. Kali Terry, I'm emerging developer with projects in the Twin Cities, mostly in St. Paul. And life for me, before real estate, I was worked in corporate sales at Lifetime Fitness for several years. I really enjoyed helping people reach their fitness goals and, guiding them along their health journey. And made a lot of money. It was a great job. That's always a plus. Yeah, and it was a free membership, so nice. Always nice. Cô lúc bé cô Kali Terry nó one day cô giờ là work emerging diverse developer program nó chỉ cô dạy tôiว่าหรือเนี่ยเราไป lifetime fitness นะอย่างก็เชื่อว่าในหมู่ไปมองแต่หลังเจ๊ใช่ไหมมีการแต่ exercise นะอย่างเจ๊เรากูถึงเนี่ยลงเท่ากูเหยียดเท่า Thank you. So just life was full of some highs and lows, valleys and peaks. While working in corporate sales at Lifetime Fitness for about 2 years, my life would take a turn. Ended up being charged with a felony DWI that led me to Department of Corrections, where I would serve 2.5 years. So really a rock bottom moment for me, where also had a redemption piece to that story, where I was able to turn some things around, really kind of focus on some areas of passion for me, which were health and housing. And I spent a lot of time kind of studying those two fields during that time. Great. Chị thọc anh đã muốn là chị của thọc quá rồi đó về lifetime fitness về được cũng một cái rong thế thì mà nhớ là họ cũng luôn năng chị nếu một cái share có kỳ này vậy chị có kỳ là chị lúc sau là chị của cô dạy tôi chỉ lo là trả đây trả check có chở nè DWI trả check có chở là cô tạch gì đó cô một nhóm của họ ở lúc sống đấu thọc anh đã làm muốn là chị thứ một cái redemption là một bác của chị của thế li họ cũng thật sinh ra mà cái nó cái nhớ dùng theo và chế này vậy, sau đó đi trả nó chỉ còn thấy họ và cô trả nè, chỉ cô thấy đi bỏ thì còn là được chẳng nè, đồ cũ nè. And during that time, I was able to really, take time to kind of strengthen my resolve around some of these dreams that I wanted to do. Put together kind of a plan of action. I knew I wanted to
really kind of stabilized my life around housing. It's something as a kid, we were always, we never really had any housing stability as a kid, kind of bounced around. And then also health was also absent from my household in terms of just healthy diet and lifestyle habits. A lot of drinking and substance abuse in my family. So I knew those were the areas that I wanted to not only kind of stabilize my own life and family around, but also impact my community with health and housing. So being released from community corrections and re-entering community, I was able to work to build 2 businesses that provided housing, affordable housing for community, and also health and wellness for community in the form of a neighborhood juice bar. Của nhớ gì nữa chị ta nữa lo nó chị của cô giờ tới gì của cô xã cho thì giờ tao cũng mua ở bên sân nó họ cũng sẽ sáng tra chị giờ ở cái nó cá nhau rong thế lúc là lúc chị ở nhỏ này ạ vì tiền thầu của mình nhỏ giàu là chỉ thầu của giàu nó mà của nhà của gì bé nhưng chỉ mới lúc là lúc chị ở bên nhỏ có được đua chơi nè chị còn đợi với khâu của bỏ tiền nhua rồi của thầu đợi theo lọt ra ta chỉ nó là của chúng bỏ tiềnจากรู้นั่งcòn đợi chỉให้เขาnhua là của này ạ cho nên đợi nó chỉ của theo xã để chơi của tờ lọt nó chỉ tới rồi còn đợi họ của sam cỡ nè của xã châu của bao còn đợi của theo là bắt đầu còn đợi theo của xã kia còn nè mua cái là một lần chơi là chỉ một exercise cỡ nó khai nhớ trong này vì ở xã này ở xã của bao ta chỉ nhớ họ của cánh từ của chế năng nó máy là đi bên mua khăn này họ để hỗ trợ nè chỉ đây giờ trong nó là nếu cô chú cha thì mà vì bé chỉ chẳng phát cho để trả những điều đó bé một tấm bằng này ạ chỉ còn nó là cái khẩu của cỡ theo của những bỏ thì của mà đi rồi sau qua đây giờ là gì nè chỉ là bên đó là chỉ lúc sau thầu lời cho của tài gì là muốn nó chỉ của theo là trả tàu luôn thành luật xử lý ilu ya và thì cho được lần chế là chỉ exercise còn nó khá nhớ giống hỏi ilu là chế cho là tiav qua chế này ạก็โตจนนั่งหัวส่วนใหญ่นะไอ้สมมติว่ากี่หอยเราสมมติว่ากี่หอยมั่วก่อนนึงเพิ่งยี่ก็ไปจนนั่งส่วนใหญ่ไปที่ริมว่ามุเชยน้อยไปเทเดี๋ยวจอต่อไปขอกี่น้อยเชื่ออะไรจะอ้อยอย่างน้อยอ้อยอย่างว่ากูตาต่อรอสิขอเที่ยววัวแต่ชิโร่ And so in 2019, I was also able to purchase my first investment property, a 2-unit home in the Rondo neighborhood. And that really helped kind of change my, not only my financing, but kind of the direction of my life, being able to kind of stabilize my living situation, receive some additional income from the extra unit. And that really kind of launched my career as a newer developer, and led me to a program by List Twin Cities that was training new and emerging developers in the real estate industry. And that eventually led me to, some more industry connections, which would put me in touch with Ramsey County for this EDD program that would open up years later. Oh, that's incredible. Chỉ do thôi lên đó nó chỉ thầu ở sẽ có chuyện nữa nó chỉ có thể tự lo chỉ có thể lo sai cho program nó chỉ có thể lo thể chỉ share hay tiền chỉ có yêu lúc trẻ nếu mà ở lúc unit này lúc trẻ mà ở lúc unit họ Rondo community họ là sẽ nhau Rondo lúc trẻ lúc rồi là chắc chắn này chỉ thầu còn đó thầu của yêu to lúc trẻ đó nó chỉ cũng mấy khó cái đó năng nhỏ có họ tàu lọ bát của thằng đi nè chỉ cũng bỏ hayแต่เขาnó nửa bát của lúc năng ý hắn ở đó cũng mua vào mua trẻ chỉ trong gọi là của tua share nè họ tua của họ tàu mình chỉ nhớ là của bát thằng nó đi chỉ có thể xã tế họ lên đó nó chỉ của ti của lúc rằng mua là đâu cái xì vào của trẻ nó nè lọ bát cho nó bé này chỉ bé sẵn thế họ là chọc thế rồi bé tây mi tú mi nhọ thế cụ thể là họ là công ty nó đó Ramsey County họ EDD program này ạ cho họ program nó chỉ cụ bỏ thế ý là bé tuân dụng là họ kỹ nó cá nhân rồi nè đâu bé này chỉ bé sẵn thế nó chỉ
chữ sang trai cho ấy là cái họ để họ chờ là một đó cái sĩ dân sĩ chua này vậy ở nhà nó này ở nhàวันนี้ว่าตัวเราเป็นรุ่นนึงปัวชั่วเท่าป้องกันนะจีกูเท่าสาที่เขาเล่นตอนนั้นจีจ่อเขาเรียนนะจ่อกูตัวเราอ้วกไอ้ป้าเราเขากูรู้ใจรู้รอเท่าเด็กจีไปสังเกต Yeah, there was so much to that I wanted to talk about, but one thing that really stood out to me that you shared with me the other day was this reinvestment in your neighborhood and also a childhood home. Could you just speak more about that? Yes. So really the desire for me began to get into real estate was the idea or the desire to purchase my childhood home. This was, so I grew up in South Minneapolis, but I've called Rondo home past 6 years. My mother passed away in this home, and it just had a lot of sentimental value. I didn't really know, anything about financing real estate, but I had the desire to fix up the home. It needed a lot of work, and I enrolled in Summit Academy in Minneapolis, which is a training program for contractors and carpenters. And years later, I didn't actually purchase the home, but when I attempted to do so, by that time it was sold. But that would kind of really start this desire to invest in real estate and kind of open my imagination to the power of real estate investing. It certainly lit a fire. Absolutely. Thôn để là muốn nó là thêm mua khó xã thì cho nên đó là chỉ cú giờ cần cú lúc là một cái cho real estate cái là luật là chỉ real estate họ cái là luật này vậy chỉ cụ thể chỉ sẽ lọ cần cú lúc chạy lọ đến đó đâu có tao mua cú mà thủ mà cú nẹp bé nhớ thì sau nẹp chỉ cú lọ lọ có rồi tí thế thì sẽ nó là chỉ cú nhớ cú họ là nhớ họ run được community nữa cú nhớ là nhớ họ cú lúc unit họ là chỉ cú nhớ cú tao là ta sẽ nó họ còn đó là cú hiện khó rong hay để cú nhớ mua vào một chế là thế đâu còn tao mua nó là cú sát cho liệt để nhớ lý à liệt phán thế nhiệt xe giờ là ba cú cho thằng luôn này giờ cú yêu cú đi chào cú thiên thì kỳ tao nhiên á là một ba cú cho thằng luật chế nữa nè real estate thằng luật đó là chỉ còn nó là cú thêm một công trò lấy khoa program này hoặc carpenter theo contractor developer này giờ cho nên sao một cỡ đồ phán nó nè chỉ còn nó là cú hay khâu khí tao đồ cú lúc không một bỏแต่phán nó nhưng mà tao nhiên theo là chỉ cú một cỡ tá giờ tao lên đó là chỉ tao cũng cỡ ta lên đó là chỉ cũng thiếu đi cái nhẹ là một dùa cho vắt chơi này giờ giờ mộtวันlà đồ phát nó là chỉ còn nó để cho họ nên ba tao đồ cũng luôn nên tôi khó ta xin nó nè. Okay, so you've gone from emerging developer to an accomplished developer in just a few years. Can you just tell us about the work you're doing now since you've graduated? Yes. Thank you. So I can talk about the few projects that I completed in partnership with Ramsey County. One was a residential acquisition and rehab of a 4-unit home that involved fixing up the units, providing new flooring, new fixtures. We added one bedroom in one of the units. And was able to find income eligible tenants to lease up the building. And actually there's a man in one of the units who recently returned from community corrections as well. And we were able to, it was just a really feel good moment to be able to provide, safe, stable housing for him. And now, he's able to kind of stabilize his life, and it's a really full circle moment for me. So that was one project that we completed with Ramsey County. That's incredible. Thank you. Yeah, ta xin nói là chỉ cụ thể là qua project đó ở Ramsey County xử lý là thiệt cho chế cũ nó rồi một kho này à một kho tàu chỉ một cái đó là nhỏ là chỉ cụ thể vừa tàu lú blow unit chỉ lúc nó mà xã hội mà này cho commercial resident nhà thì xã hội mà này cho resident
dòng này nè chỉ lên đó này của thiết xã thì hiện tại chỉ mỗi kho tàu sát số chỉ giờ lọc kho xã hội mỗi convert qua residential thế là chỉ cú dùng hạt tem mấy tuần hàng lọc lý của chuyện này nhớ là em cú hay tuần hàng qua thâu chỉ giờ lý cụ thế nào chỉ kho nó là chỉ tôi qua tàu cụ bỏ hạt tiền kho nó được bát tàu cho nên qua lời lúc năng giờ ta lo lời dội kê này giờ ta chỉ nó lọc kho của tôi là lúc năng được các lọc chuột kho nè còn lúc lúc chơi nhó lại theo cá sấu năng cá sấu mù cái nó cứ hổ mà chỉ thôi cho bé con nữa chị nói vậy cho du lịch này chị bé con hậu bể tế là một đồ số cho tăng là đồ cho anh cha chế tên nữa thiab thông đời mũ là chị thọ kho tôi lên nó là chị bé hơi giờ mua cho chế nó là anh chia rồi cho anh dọn nhẹ qua là nhỏ nè là chúng mình nhân tông tôi mà bé luôn đó bé những cả dùng có tôi đó lợi có lợi thế tông đi này giờ đó là chị tây giản nói cho tây giản vào cụ bỏ thì bị ua sứ từ ba tôn năng lợi là chỉ có theo của cú sẽ được không nào. Yeah, thank you so much for sharing all of that too, because I know when we talked the other day, I felt like this surge of wow, inspiration. And so I think this goes way beyond even just our programming, and it's a testament to who you are and like the work that you put in and the reinvestment and everything that you grew up knowing and putting it back in the community. So I just appreciate that you shared all that. So thank you for that, Kali. So programs like this are addressing something incredibly important. So the fact that less than 5% of developers nationwide are people of color. Right. That means development often happens to communities instead of with them. And so that's something that we've even talked about, and you've alluded to that. So when developers reflect the neighborhoods that they're working in, like you do, like your neighborhood, the impact goes so much deeper than somebody else on the outside coming in, right? Yes. Can you speak more to that? Can you share more about your thoughts around that? Yeah, absolutely. I personally feel that there's no rescue team coming to save our cities and our neighborhoods. And even if there was, their voice and vision wouldn't be better than what local developers can provide for their city and for their neighborhood. Thì tới giờ nó là một cái bỏ hạt tiền cho nhỏ chỉ li mua ít phần hơn top 3 อยู่này rescue team nèนี่ชิมัวนะแต่ชียอดแต่ถอยอยู่ปอดจะเกะแต่อยู่จะอยู่แถวป้าตองจะอยู่ไม่อยู่รู้นึงตีหลอกคอก่อนยากรู้สักเกณฑ์เดี๋ยวเราชิมีการแต่ออนไลน์เราคันตัวอย่างเจ้าถอก็ว่าดินเดินนะจีก็ตัวตีเราใช้แต่เนี่ยเขาอยู่เย่อยู่หยอดแต่หนอแต่จืดนะเราจะเกะป้าจุเราจะโปรแกรมนะเขายกขอตื้อนะจีอยู่ตัวหมูจอบพงยืดแท้หมูใช้เชื่อหรือหมูอาจีจีอยู่ตัวหมูเสี่ยวหมูเกิดนะอย่างจีให้ดินเดินนะจีอยู่ขี้เชื่อเราเลยป้าอยู่แท้อยู่เขาmột kia là từ sáu quá chi nữa chỉ còn là họ baอยู่thiệt. And so I really think cities need local developers to provide, a more diverse voice and vision, because the old development model of it's just not working. It just doesn't provide a lot of neighborhood needs. So I really believe in the find your farm approach to real estate development, where you find the area that you want to invest in over time, and really start to concentrate your efforts to impact community over a long period of time. Chỉ thôi trong nó chỉ có thể bỏ thìอยู่ตัวเราใช้เขาอยู่รู้รอใช้ไปสังกัดจีไปสังเกตเขาเสนอเลยติดจุดจ่าแท้อยู่จนนั่งเขามวยหอนนั่งตรงจ่าเนี่ยเขาน่ะจีอยู่ตัวจู้เลยตัวเลยจะเหนียนะจู้เลยตัวเจ้าเลยตัวเฉาเท่าเลยตัวเกิดนะไอ้ก่อว่าไปเข้ามันเทียจะนั่งว่าใจนะตัวชั้นดอกตัวนั่นอย่างตัวเขาแต่ละตัวจีเลยย้อนชั้นดอกเลยชอบเป้าสเปซตรงจีเลยจีเป้าไปขอเกติดจุดเลยจีไปขอเกนี่นะแต่ชีไปจู้ตัวไปจะนั่งเราเกิดเราเฉาไอ้เลยเจ้าอ้วนนะจีไปเทียคอตัวไปเทียเป้าหายแต่ไปย้อนต้องการว่าใช้ไปติดจุดจีหลอกคอไปก็ไปรู้นั่งรู้ใจรู้รอมันนอมหอมมันฟังมันเจ๋งเนาะอย่างคนนอนนะจีนี่เทปปอให้ตีให้เล่นแต่นมาไปอย่าต้องมาไปจะเกษาเทปไปจะเกว่าเราป้ารู้ใจรู้รอนะตั้งไปจะเชื่อเราโมเกิดนะ invest นะเกิดเทเฉาก็ไปเป้านะไปจะนั่งที่ค้าเราป้าต่อไป Thank you for having me. Again, I just encourage everyone to get involved. It's been a pleasure telling my story, and I appreciate the opportunity. Thank you. ว่าชอบวันนี้จะมารู้จักเรากูตัวแทบรู้จักดันตัวนี้เนาะแทบว่าชอบวันนี้จะมารู้จักยงคือจักเรากูตัวถัดซะจะจีว่ากูตัดต่อวันอะไรอย่าง Great, thank you so much.